cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Còi cảnh báo không kích lại vang vọng khắp các thành phố của Ukraine. Nga tiếp tục dội tên lửa đánh sập nguồn cung điện và nước. Cuộc chiến ngày càng khốc liệt, tình trạng khủng hoảng thêm dâng cao. Người dân Ukraine một lần nữa buộc phải sống trong tình trạng không có điện. Đáng chú ý, Nghị viện châu Âu bị tấn công mạng sau khi chỉ định Nga là nhà nước tài trợ chủ nghĩa cực đoan. Ở một diễn biến khác, Nga phủ nhận đàm phán về an toàn hàng hải ở Biển Đen với NATO. Diễn biến đáng chú ý tại các khu vực khác, vùng Trung Đông tiếp tục leo thang căng thẳng. Tổng thống Erdogan nói Thổ Nhĩ Kỳ sẽ khởi động chiến dịch trên bộ tại Syria khi thuận tiện. Nga, Iran, Thổ Nhĩ Kỳ thảo luận về vấn đề hòa bình của Syria. Tây Á cũng tăng nhiệt, Jerusalem rung chuyển sau 2 vụ nổ lớn, ít nhất 15 người thương vong. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến mặt trận Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hãng tin Sky News hôm 23 tháng 11 đưa tin, Nga đã tiếp tục không kích vào thủ đô Kiev và nhiều thành phố khác trên khắp Ukraine, khiến nhiều khu vực vang vọng còi báo không kích. Hệ thống phòng không được kích hoạt. Theo chính quyền thành phố Kiev, ít nhất 3 người thiệt mạng sau các cuộc không kích mới nhất của Nga. Bên cạnh đó, hỏa lực Nga còn đánh trúng các cơ sở hạ tầng quan trọng và một khu dân cư tại khu vực. Người đứng đầu cơ quan quản lý quân sự khu vực Oleksiy Kuleba cho biết, toàn bộ thủ đô Kiev đã bị mất điện sau khi Moscow tiến hành các cuộc không kích nhằm vào các cơ sở hạ tầng quan trọng. Trong khi đó, thị trưởng thành phố Kiev Vitaly Klitschko thông báo trên Telegram rằng nguồn cung cấp nước của thành phố cũng đã bị cắt. Công ty năng lượng nhà nước Energoatom của Ukraine xác nhận 3 nhà máy điện hạt nhân của Ukraine gồm Pivren Kursk ở miền Nam, Rovier và Keliminsky ở phía Tây đã phải ngừng hoạt động như một biện pháp phòng ngừa trước các cuộc tấn công của Nga. Trong khi đó, thị trưởng thành phố Netizhin Oleksandr Suprunyak viết trên mạng Facebook của mình rằng các tổ máy đã ngừng hoạt động, không có điện, nước và có cả hệ thống sưởi. Trong những tuần gần đây, Nga đã liên tục không kích vào thủ đô Kiev và các cơ sở hạ tầng năng lượng trên khắp Ukraine, gây ra tình trạng mất điện trên diện rộng. Trước đó, nhà phân tích quốc phòng giáo sư Michael Clark trong một chia sẻ với Sky News từng nhận định rằng Nga đang muốn cắt đứt toàn bộ nguồn cung điện ở Ukraine để khi nước này đối mặt với tình trạng không có điện sưởi ấm trong mùa đông khắc nghiệt. Theo NHK hôm 23 tháng 11, người dân Ukraine một lần nữa buộc phải sống trong tình trạng không có điện khi mùa đông đến gần, khi công ty điện lực nhà nước Ukrenro vừa tiến hành một kế hoạch cắt điện trên toàn quốc để bảo tồn năng lượng. Giới chức năng lượng Ukraine cho biết các cuộc tấn công của Nga vào cơ sở hạ tầng quan trọng đồng nghĩa với việc tình trạng mất điện sẽ diễn ra nhiều hơn trong những tuần tới. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cáo buộc Moscow đang cố gắng biến cái lạnh của mùa đông thành vũ khí hủy diệt hàng loạt. Nhà lãnh đạo cũng cùng kêu gọi các quốc gia tăng cường hỗ trợ cho Ukraine. Trước đó vào hôm 22 tháng 11, Thủ tướng Denis Mihal cho biết tình trạng nhiệt độ ngày càng xuống thấp khi mức tiêu thụ điện tăng có thể dẫn đến việc ngắt điện khẩn cấp. Các quan chức tại Viện Nghiên cứu Chiến tranh của Mỹ cho rằng các lực lượng Nga có thể tiến hành các cuộc tấn công lớn vào cơ sở hạ tầng quan trọng trong tương lai gần, khi kho vũ khí tên lửa có độ chính xác cao của nước này đã cạn kiệt đáng kể. Reuters đưa tin hôm 23 tháng 11, Chủ tịch Nghị viện châu Âu EP Roberto Metsola đã đăng dòng tweet cho biết trang web của tổ chức này đã bị tấn công sau khi các nhà lập pháp thống nhất chỉ định Nga là nhà nước tài trợ cho chủ nghĩa cực đoan. Bà Metsola viết, Nghị viện châu Âu đã bị tấn công mạng một cách tinh vi, một nhóm tin tặc thân Nga đã nhận trách nhiệm. Nữ chủ tịch cho biết thêm, các chuyên gia công nghệ thông tin của EP đã nỗ lực bảo vệ hệ thống. Cuộc tấn công xảy ra sau khi Nghị viện châu Âu tuyên bố Nga là nhà nước tài trợ cho chủ nghĩa cực đoan và ủng hộ vinh quang cho Ukraine. Trước đó vào hôm 23 tháng 11, các nhà lập pháp của Nghị viện châu Âu đã bỏ phiếu tuyên bố Nga là nhà nước tài trợ chủ nghĩa cực đoan. Tổ chức này cho rằng các cuộc tấn công quân sự của Moscow vào các mục tiêu dân sự ở Ukraine như hạ tầng năng lượng, bệnh viện, trường học và nơi trú ẩn hoàn toàn vi phạm luật pháp quốc tế. Tuyên bố trên chủ yếu mang tính biểu tượng, vì Liên minh châu Âu không đặt ra khung pháp lý để đưa ra hành động với các quốc gia bị coi là nhà nước bảo trợ cực đoan. Thời gian qua, khối Liên Âu đã áp đặt các biện pháp trừng phạt chưa từng có đối với Nga do chiến dịch quân sự của nước này ở Ukraine. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết ông hoan nghênh quyết định của Nghị viện châu Âu và kêu gọi cô lập Nga ở mọi cấp độ. Ở diễn biến khác, hôm 23 tháng 11,
Bộ Quốc phòng Nga đã bác bỏ thông tin tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Nga Valery Gerasimov cho thảo luận với Chủ tịch Ủy ban quân sự NATO Rob Bauer về vấn đề an toàn hàng hải trên Biển Đen. Theo TASS đưa tin, trước đó, hãng tin Artiv trích dẫn một nguồn tin NATO cho biết ông Bauer và ông Gerasimov gần đây đã thống nhất các bên sẽ cẩn thận, đặc biệt các tàu sẽ không di chuyển gần nhau ở Biển Đen để tránh rủi ro. Bộ Quốc phòng Nga khẳng định mọi thông tin liên quan đến khả năng Mỹ-NATO đã thỏa thuận về việc các tàu di chuyển an toàn ở Biển Đen là hoàn toàn hư cấu. Những suy đoán của truyền thông phương Tây về cuộc trò chuyện được cho là diễn ra giữa Tổng tham mưu Gerasimov và Đô đốc Bauer hoàn toàn sai lệch, không hề có mối liên hệ nào như vậy. Không có sự kết nối nào giữa Nga và Chủ tịch Ủy ban quân sự NATO hay đại diện khác của liên minh này, phía Moscow khẳng định. NHK đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN cùng những người đồng cấp Mỹ và một số nước khác đã hội đàm thảo luận về tình hình Ukraine. Nga cũng tham gia cuộc trao đổi. Cuộc gặp diễn ra trong khuôn khổ hội nghị các Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng khai mạc hôm 23 tháng 11. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phụng Hòa, Thứ trưởng Quốc phòng Nga Alexander Fomin, Thứ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Onoda Kimi đã tham dự. Nội dung cuộc họp kín không được chia sẻ với truyền thông. Tuy nhiên, theo nguồn tin ngoại giao của NHK, giới chức các nước đã thảo luận về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Trong đó, Mỹ và một số quốc gia khác tiếp tục chỉ trích hành động quân sự của Moscow. Ngoài ra, các bộ trưởng, thứ trưởng quốc phòng cũng bàn về tình hình ở Myanmar. Quốc gia này đang rơi vào tình trạng hỗn loạn kể từ khi cuộc đảo chính năm ngoái. Myanmar vắng mặt trong cuộc họp quan trọng vì ASEAN không chấp nhận sự hiện diện của Bộ trưởng Quốc phòng do quân đội nước này chỉ định. Trước đó vào hôm 22 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Trung đã hội đàm song phương trước thềm hội nghị của ASEAN. Trong đó ông Lloyd Austin kêu gọi Bắc Kinh kiềm chế các hành động có thể khiến tình hình quanh đảo Đài Loan bất ổn định hơn. Sau cuộc gặp, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc đã nhấn mạnh đảo Đài Loan thuộc về Trung Quốc và vấn đề liên quan đến vùng lãnh thổ này nên do người dân Trung Quốc giải quyết. Giữa lúc đó, khu vực Trung Đông tiếp tục leo thang căng thẳng. Theo Reuters, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan hôm 23 tháng 11 nói rằng các hoạt động không kích nhằm đáp trả lực lượng dân quân người Kurd ở miền Bắc Syria mới chỉ là bước khởi đầu và Ankara sẽ tiến hành thêm một chiến dịch trên bộ khi thuận tiện. Theo đó, nhà lãnh đạo cho biết Thổ Nhĩ Kỳ quyết tâm hơn bao giờ hết trong việc bảo vệ biên giới phía Nam bằng một hành lang an ninh, đồng thời đảm bảo sự toàn vẹn lãnh thổ của cả Syria và Iraq, nơi cũng đang ngăn chặn các phiến quân người Kurd. Đặc phái viên của Tổng thống Nga về vấn đề Syria, ông Alexander Lavrentiev, ngày 23 tháng 11 cho biết, sau vòng đàm phán thứ 19 về vấn đề Syria với các phái đoàn Thổ Nhĩ Kỳ và Iran ở Kazakhstan, Nga đã kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ thể hiện sự kiềm chế, không tiến hành tấn công trên bộ toàn diện vào lãnh thổ Syria. Trong khi đó, Mỹ cũng đã bày tỏ với Ankara sự quan ngại sâu sắc về việc căng thẳng leo thang có thể ảnh hưởng đến mục tiêu chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng. Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành cuộc tấn công nhắm vào lực lượng dân quân người Kurd ở Syria sau vụ đánh bom ở trung tâm thành phố Istanbul khiến 6 người thiệt mạng. Ankara đã quy trách nhiệm cho đảng công nhân người Kurd PKK gây ra sự việc kinh hoàng này. Tuy nhiên, PKK đã phủ nhận liên quan đến vụ đánh bom ở Istanbul. Đảng này cũng đã tiến hành cuộc nổi dậy đẫm máu trong nhiều thập niên và bị lực lượng Mỹ, Anh, Liên minh châu Âu EU và Thổ Nhĩ Kỳ coi là tổ chức cực đoan. Theo Reuters, sau lời tuyên bố của Tổng thống Tayyip Erdogan về việc quyết tâm hơn bao giờ hết để đảm bảo biên giới phía Nam của mình bằng một hành lang an ninh, Quân đội Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ đã công bố một đoạn video cho thấy các bệ phóng đa tên lửa tấn công các mục tiêu trên lãnh thổ Syria hôm 23 tháng 11. Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar cho biết quân đội đã tấn công 471 mục tiêu ở Syria và Iraq kể từ cuối tuần qua. Đây là hoạt động mà ông Akar cho là chiến dịch không kích lớn nhất của Thổ Nhĩ Kỳ trong thời gian gần đây. Vị chỉ huy đã đưa ra chỉ thị vào cuối ngày 22 tháng 11 sau một cuộc họp trực tuyến với Tổng tham mưu trưởng, chỉ huy lực lượng trên bộ và chỉ huy của đơn vị biên giới. Bộ Quốc phòng cho biết hôm 23 tháng 11, chiến dịch nói trên đã vô hiệu hóa 254 chiến binh người Kurd. Bộ dẫn lời ông Akar cho hay, ở phía ngược lại, lực lượng dân chủ Syria SDF do YPG lãnh đạo cho biết, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã tiếp tục tấn công phía Bắc và phía Đông Syria trong ngày thứ Ba, vào hôm 22 tháng 11, nhắm vào nhiều mục tiêu, trong đó các cơ sở hạ tầng dân sự bao gồm bệnh viện và trường học. Theo trung tâm truyền thông của SDF, đã có 6 cuộc không kích bằng máy bay chiến đấu và 6 cuộc tấn công bằng máy bay không người lái, với gần 500 quả đạn pháo nhằm vào khu vực. Trước đó, phía SDF cũng báo cáo rằng các cuộc tấn công của Thổ Nhĩ Kỳ trong những ngày gần đây đã khiến 15 người thiệt mạng và làm hư hại nhiều máy bay chiến đấu. Trước nguy cơ bùng nổ xung đột tại khu vực, hãng tin TASS trích dẫn một tuyên bố chung được thông qua tại vòng đàm phán Astana lần thứ 19 về Syria cho biết
Các nước Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ đã nhấn mạnh sự cần thiết phải thực hiện đầy đủ tất cả các thỏa thuận liên quan đến Syria. Đại diện ba nước Nga, Iran, Thổ Nhĩ Kỳ đã nhóm họp tại thành phố Astana của Kazakhstan để thảo luận về vấn đề hòa bình của Syria. Tuyên bố sau cuộc họp viết rằng các bên đã nhấn mạnh sự cần thiết phải thực hiện đầy đủ tất cả các thỏa thuận hiện có về miền Bắc Syria. Bên cạnh đó, các bên cũng đã thảo luận về tình hình ở Đông Bắc Syria và đồng ý rằng chỉ có thể đạt được an ninh và ổn định bền vững trong khu vực thông qua việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Syria. Ba nước cũng đã từ chối mọi nỗ lực nhằm tạo ra những thực tế mới trên thực địa, bao gồm cả các sáng kiến tự trị bất hợp pháp với lý do chống phân tử cực đoan. Hãng tin TASS dẫn lời đặc phái viên của Tổng thống Nga về vấn đề Syria, ông Alexander Lavrentiev cho biết, Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định Đảng Công nhân người Cút có thể đã nhận được sự đồng ý để thực hiện vụ tấn công kinh hoàng ở Istanbul. Lời phát biểu được đưa ra sau vòng đàm phán Astana lần thứ 19 về Syria tổ chức tại Kazakhstan. Bên cạnh đó, ông Lavrentiev cũng đã nhấn mạnh rằng giải pháp cho vấn đề người Cút sẽ là một yếu tố quan trọng có thể giúp ổn định tình hình trong toàn khu vực. Tại khu vực Tây Á, theo Reuters đưa tin, hai vụ nổ lớn đã làm rung chuyển Jerusalem vào hôm 23 tháng 11. Video do Reuters đăng tải cho thấy một vụ nổ xảy ra gần trạm xe buýt nằm trên đường cao tốc hướng ra khỏi Jerusalem. Các quan chức y tế cho biết các vụ nổ đã làm 14 người bị thương và một người đã thiệt mạng. Theo cảnh sát Israel, hai vụ nổ cách nhau khoảng 30 phút và xảy ra vào giờ cao điểm. Nguyên nhân các vụ nổ đã được điều tra làm rõ, nhưng theo Bộ An ninh Israel, nhiều khả năng đây là hai vụ tấn công của các chiến binh người Palestine. Các vụ nổ trên xảy ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang tại khu vực bờ Tây và Đông Jerusalem. Hôm 23 tháng 11, Vương quốc Anh đã chỉ định một luật sư dẫn đầu cuộc điều tra độc lập về Phó Thủ tướng Dominic Raab sau khi ông này bị khiếu nại 2 lần vì có hành vi không đúng đắn. Lần gần nhất, ông bị cáo buộc bắt nạt đồng nghiệp trong chính phủ, theo Reuters đưa tin. Theo đó, ông Adam Toller, luật sư của Fulton Court Chambers, sẽ dẫn đầu cuộc điều tra, chưa rõ khi nào quá trình này hoàn thành. Chính phủ Anh cho biết, chủ trương là cuộc điều tra sẽ tiến hành càng nhanh càng tốt, báo cáo về quá trình này sẽ được công khai. Trong bức thư gửi cho Thủ tướng Sunak một tuần trước, ông Raab xác nhận ông đã được thông báo về 2 khiếu nại, một từ khi ông còn là ngoại trưởng và là một khi ông giữ chức Bộ trưởng Tư pháp. Vị Phó Thủ tướng cũng yêu cầu thúc đẩy một cuộc điều tra độc lập về các khiếu nại nói trên. Theo Reuters, một số quan chức từng làm việc với ông Raab đã nói rằng ông là một người khó tính và hay đòi hỏi. Một số người khác còn nhận xét ông thật thô lỗ, hung hăng và hay bắt nạt người khác. Ông Raab đã bác bỏ mọi cáo buộc. Các điều khoản tham chiếu từ các cuộc điều tra chỉ ra phán quyết cuối cùng về việc ông Raab có vi phạm bộ luật cấp bộ hay không sẽ do Thủ tướng Rishi Sunak đưa ra. Trước đó, ông Sunak đã bảo vệ cấp phó và không công nhận cáo buộc ông Raab đã bắt nạt nhân viên. Hồi tháng trước, trong bài phát biểu đầu tiên trên cương vị Thủ tướng, ông Sunak đã nhấn mạnh chính phủ của ông sẽ thể hiện sự liêm chính, chuyên nghiệp và có trách nhiệm giải trình. Đầu tháng này, Bộ trưởng Nội các Gavin Williamson đã từ chức sau những cáo buộc bắt nạt đồng nghiệp. Từ đây, phe đối lập đã bày tỏ nghi hoặc với những tuyên bố về bộ máy chính phủ liêm chính chuyên nghiệp của ông Sunak. Theo Reuters, giải bóng đá vô địch World Cup đang diễn ra tại Qatar đã thúc đẩy tiêu thụ trong ngành công nghiệp ăn uống ở tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam Trung Quốc. Vì nhiều người hâm mộ bóng đá có xu hướng xem các trận đấu trong khi thưởng thức đồ ăn và thức uống. World Cup năm nay được tổ chức vào mùa đông, nên việc vừa xem trận đấu vừa thưởng thức món lẩu truyền thống được nhiều người ưa chuộng ở Thành Đô, thủ phủ của Tứ Xuyên. Một nhà hàng lẩu ở Thành Đô đã trang trí sảnh nhiều hình ảnh độc đáo về bóng đá để nhà hàng trở nên nổi bật hơn. Chủ nhà hàng còn cho biết, trong thời gian diễn ra World Cup, nhà hàng còn lắp đặt thêm một thiết bị phát sóng để mọi người vừa thưởng thức các món ăn vừa có thể xem các trận đấu. Một người hâm mộ bóng đá địa phương chia sẻ với Reuters, thưởng thức món lẩu kiểu Tứ Xuyên đích thực trong khi hòa mình vào không khí của các trận bóng đẳng cấp nhất thế giới là một điều tuyệt vời đối với người hâm mộ địa phương chúng tôi. Trước mỗi trận đấu, gần như tất cả các bàn tại nhà hàng của chúng tôi, khoảng 90% đều được đặt trước. Anh Trương Đông, chủ nhà hàng cho biết, lượng đặt trước tại các nhà hàng và quán bar tại một số khu phố khác ở Thành Đô cũng đã tăng lên đáng kể. Nhiều cửa hàng đã kéo dài thời gian phục vụ ban đêm, một số còn đặt màn hình chiếu tại chỗ để người hâm mộ có thể xem các trận đấu khi uống cà phê hoặc bia. Rất nhiều người hâm mộ sẽ đặt chỗ trước, và đây thực sự là một kênh tiềm năng để tất cả những người kinh doanh của chúng tôi thu được lợi nhuận, cũng như thúc đẩy sự phát triển của nền kinh tế ban đêm. Lợi nhuận với cơ bản có thể đạt khoảng 80%. Zhang Wen, một nhân viên văn phòng tại khu trải nghiệm văn hóa ở Thành Đô cho hay. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.